Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong mục Thần Ký, chúng ta vẫn thường xuyên bắt gặp những nhân vật dù là phản diện hay chính diện đều nhắc tới một nơi bí ẩn có tên là Vô Ưu Hương. Có tin đồn rằng đó là nơi của thần ma, cũng có tin đồn cho rằng nơi đó có thể giúp người ta thành thần. Vậy rốt cuộc Vô Ưu Hương là nơi nào và nó nằm ở đâu? Thực tế, Vô Ưu Hương không nằm ở Đại Khư, cũng không ẩn mình trong bóng tối, người thường không thể tìm ra và người ngoài không thể tới được. Tuy nhiên, đây lại chính là quê hương của Tần Mục, hay nói chính xác hơn, đó là quê hương của Tần Phượng Thanh. Hơn 20.000 năm về trước, Tần Nghiệp đã sáng lập nên triều đại Khai Hoàng, nhận được sự ủng hộ của cổ thần tứ đế, Thiên Công và Thổ Bá. Thời đại Khai Hoàng phát triển rực rỡ với hàng trăm chư thiên nguyện làm chư hầu. Thế nhưng, trong vũ trụ này lại tồn tại một thế lực gọi là Thập Thiên Tôn, 10 kẻ có thực lực mạnh nhất thế gian. Cùng nhau, họ chia cắt quyền lực và lợi ích. Sau đó, sự phát triển của triều đại Khai Hoàng đã đụng chạm trực tiếp đến lợi ích của Thập Thiên Tôn. Thế là 10 vị thiên tôn lấy danh nghĩa của thiên đình muốn tiêu diệt Khai Hoàng quốc. Khai Hoàng biết rõ mình và cả triều đại Khai Hoàng không thể nào đối đầu trực tiếp với thiên đình. Vậy nên đã lệnh cho đệ nhất thợ rèn là Lý Du Nhiên chế tạo ra hai đại bảo vật Vô Ưu kiếm và Đế Quyết đao. Khai Hoàng sau đó đã đưa Đế Quyết đao cho thuộc hạ của mình là Minh Đô Thiên Vương Điền Thục, lệnh ông vào U Đô dùng đao thần chém lấy một mảnh sừng của cổ thần Thổ Bá, lập nên Phong Đô, rồi sai con nuôi của mình làm Diêm Vương trấn giữ Phong Đô. Nhiệm vụ của Phong Đô là thu thập linh hồn của những cường giả tử trận. Mặt khác, những thần nhân thuộc triều đại Khai Hoàng đã tự hóa đá nhục thân của mình, trở thành những tượng đá phát sáng trong đêm, bảo vệ con dân của Đại Khư. Linh hồn của họ thì ẩn trong Phong Đô, chờ ngày sống lại. Đế Quyết đao sau đó được chôn xuống đất, hóa thành dãy núi thần đoạn dài vạn dặm, ngăn cản bóng tối bên trong Đại Khư không ảnh hưởng tới bên ngoài. Cũng trong khoảng thời gian này, Khai Hoàng đã đem Vô Ưu kiếm đến tận sâu trong vũ trụ, nơi tồn tại một vùng không gian đặc biệt nguy hiểm, gọi là Thái Hư chi địa. Sâu trong Thái Hư chi địa lại tồn tại một chiều không gian khác, gọi là thế giới Bỉ Ngạn, là nơi nương náu của bộ tộc Tiền Sử Tạo Vật Chủ. Khai Hoàng tìm gặp thủ lĩnh của bộ tộc Tạo Vật Chủ là Lãng Uyển Thần Vương, người đẹp nhất thế gian. Nếu Tư Bà có sắc đẹp khiến thần ma phải mê mẩn, thì Lãng Uyển là người đẹp tới mức thiên đế cũng không tiếc tính mạng chỉ để có được gia nhân. Lãng Uyển đồng ý cho Khai Hoàng mượn một mảnh đất bằng một nhát kiếm. Khai Hoàng vung kiếm, Vô Ưu Hương giấu trong Vô Ưu kiếm xuất hiện, chiếm lĩnh một nửa thế giới Bỉ Ngạn. Vốn tưởng chỉ mượn một mảnh đất nho nhỏ, nào ngờ chỉ dưới một nhát kiếm đã trực tiếp cắt đi một nửa lãnh thổ. Kết quả là Lãng Uyển của bộ tộc Tạo Vật Chủ tức giận, đòi đuổi Khai Hoàng và thần dân ra khỏi thế giới Bỉ Ngạn. Khai Hoàng không chịu đi, thế là cuộc tranh chấp giữa hai bên đã nổ ra và kéo dài suốt hơn 20.000 năm. 20.000 năm gió thoảng mây trôi, sự thật hóa thành lời đồn trở thành truyền thuyết, chẳng mấy ai còn nhớ đến thời đại Khai Hoàng thịnh vượng xưa kia. Mãi cho đến khi hậu duệ đời thứ 105 của Khai Hoàng là Tần Hán Chân cùng vương phi của mình và gia nhân phụ mệnh tiến về Đại Khư nhằm tìm hiểu thế giới bên ngoài. Tuy nhiên, trên đường đi bị quân thiên đình phát hiện, chẳng có cách nào khác, Chân Vương phi lúc này đang mang thai, phải trốn vào U Đô. Tại đây, nàng sinh hạ một đứa bé là hậu duệ đời thứ 106 của Khai Hoàng, đặt tên là Tần Phượng Thanh. Bởi vì bị ảnh hưởng bởi ma tính của U Đô, Tần Phượng Thanh mới sinh ra đã có khả năng đặc biệt. Đứa trẻ ngây thơ không ý thức được mọi việc, nó đói, nó cần ăn, thế là Tần Phượng Thanh ăn không biết bao nhiêu là quỷ hồn ở U Đô, càng ăn càng mạnh mẽ, khiến cho vị thần thống trị nơi đây là Thổ Bá phải ra tay phong ấn ý thức đứa trẻ lại, rồi trục xuất nó khỏi U Đô. Thần Phượng Thanh bị phong ấn ý thức, được tỷ nữ là Bình Nhi không tiếp mạng sống đem tới dương gian, lại được Lăng Thiên Tôn và Bạch Cửu Nhi âm thầm trợ giúp, được Tư Bà nhặt về Tản Lão thôn, sinh ra ý thức mới được đặt tên là Tần Mục. Tần Mục trưởng thành, trải qua nhiều biến cố, trong trận đại kiếp giáng xuống Duyên Khang, vì bảo vệ mọi người mà hắn tự móc con mắt thứ ba của mình, trả linh hồn cho Tần Phượng Thanh. Bản thân Tần Mục không còn linh hồn, chỉ là một luồng ý thức chống đỡ thân thể đã kiệt quệ. Trong nghịch cảnh, hắn ngộ ra Ứng Kiếp kiếm, một kiếm chém đi hết thảy thiên cung, thần tàng, ngộ ra hệ thống tu luyện mới cho riêng bản thân mình, tái tạo linh hồn, chân chính trở thành Tần Mục. Tần Mục sau đó lấy thân phận Mục Thiên Tôn tiến về thiên đình, thu hút sự chú ý của Thập Thiên Tôn, tranh thủ thời gian cho Duyên Khang phát triển. Trong quãng thời gian sau đó, Tần Mục đi khắp nơi rồi tiến về Thái Hư chi địa, qua được cầu hư không, được Tần Phượng Thanh chỉ đường, hắn đã thành công tiến vào Bỉ Ngạn thế giới. Ở đây, Tần Mục nhìn thấy được Vô Ưu Hương, một thế giới vô lo vô nghĩ. 20.000 năm trôi qua, các tướng sĩ Khai Hoàng khi xưa vốn bừng bừng nhuệ khí, nay đã chán nản, cả ngày ngồi oán hận Khai Hoàng hèn nhát, chỉ dám trốn ở chỗ này. Thực ra, bọn họ cũng hiểu quyết định của Khai Hoàng khi mà thực lực của mình quá nhỏ bé, lựa chọn đối đầu trực tiếp chỉ nhận lấy cái kết thảm bại mà thôi. Tuy nhiên, họ không muốn cứ thế sống cuộc sống như vậy, họ thà chiến tử trên chiến trường còn hơn chịu chết già trong lạnh lẽo. Tần Mục đã dùng kiếm pháp của Khai Hoàng đánh bại tất cả những lão tướng ấy, đốt lên ngọn lửa của ý chí chiến đấu trong họ, khơi dậy lòng nhiệt huyết đã nguội lạnh bấy lâu. Không lâu sau, thiên đình điều tra được vị trí của Vô Ưu Hương, đem quân vây đánh. Khai Hoàng liên minh cùng bộ tộc Tạo Vật Chủ chiến đấu chống lại quân thiên đình. Nhờ sự chỉ điểm của Tần Mục, Khai Hoàng đã tu thành kiếm đạo Đại La Thiên, trồng đạo thụ, nở đạo hoa, lãnh đạo quân dân Vô Ưu Hương phản công thiên đình, đánh ra thế giới bên ngoài. Trong trận chiến U Đô, vì bảo vệ Lăng Thiên Tôn mà Khai Hoàng bị tứ công tử dùng thần thông hạ sát. Tần Mục nói rằng Khai Hoàng không thực sự mất mạng, 42 năm sau sẽ trở về. Đế Dịch Nguyệt lên làm Khai Hoàng cùng chiến đấu chống lại thiên đình. Lần thứ nhất, thiên đình tấn công,
Tiền phu thánh nhân Văn Thiên Các đã chỉ huy chiến trận, thành công giành được thắng lợi, cổ vũ tinh thần, sĩ khí cho quân nhân. Đồng thời, điều này cũng lấy được lòng tin của cổ thần tứ đế cùng các chư thiên, khiến họ đồng lòng đứng lên chống lại Thiên Đình, chống lại Thập Thiên Tôn. Đến lần thứ 2 giao chiến, mặc dù được sự trợ giúp của Vân Nguyệt, U Thiên Tôn cùng cổ thần Thiên Công, Thổ Bá, Thiên Âm Nương Nương, nhưng đứng trước đội quân Thiên Đình hùng hậu, quân Khai Hoàng cũng tử thương thảm trọng. Trong tình thế nguy cấp ấy, Văn Thiên Các quyết định khởi động Vô Ưu Hương, và cũng chính lúc này, Vô Ưu Hương mới lộ ra bí mật của nó. Vô Ưu Hương được đệ nhất thợ rèn Lý Du Nhiên tạo ra, 33 tầng trọng thiên xếp chồng lên nhau, thực ra là một cỗ máy chiến đấu khổng lồ từ xa nhìn lại, tựa như một thanh kiếm cực lớn chống giữ đất trời. Khi 33 tầng Vô Ưu Hương khởi động, kiếm khí ngập trời, tựa như chí cao vô thượng thần uy thần kiếm, chém đứt không gian, chém đứt cả thời gian, kiếm quang ngút trời, một nơi ánh kiếm quét qua không một sinh linh nào tồn tại, cho dù cao thủ đẳng cấp đế tọa cũng không thoát khỏi tử vong. Vô Ưu Hương một khoảnh khắc tỏa sáng rực rỡ, che lấp hết thảy nhật nguyệt sao trời, tựa như bản hùng ca bi tráng, một lời ca cuối cùng của thời đại Khai Hoàng cất lên, vang vọng giữa đất trời. Ánh sáng tan đi, kéo theo đó là hàng triệu ma tính đại quân Thiên Đình biến mất. Vô Ưu Hương cũng sụp đổ theo, mưa kiếm rơi đầy trời, cắm lộn xộn trên đất, trăm triệu dặm đất đai, khắp nơi đều là kiếm, thê lương, hoang tàn. Vô Ưu Hương tuy bị hủy, nhưng trong lòng các tướng sĩ đều không luyến tiếc, họ tiếp tục đứng lên, chiến đấu, vì cuộc chiến còn kéo dài. Những lão tướng khi xưa mất hết ý chí, nhờ Tần Mục thắp lại ngọn lửa nhiệt huyết, đã tình nguyện ở lại cản quân Thiên Đình, để Văn Thiên Các dẫn quân hội họp với quân đội Duyên Khang. Họ từng người một, yên tĩnh chờ đợi quân Thiên Đình lại gần. Những năm tháng chinh chiến khi xưa bất chợt hiện về ngay trước mắt. Chân bước vào hiểm nguy, nào có ai sợ gì, đao kiếm không hãi hùng, mặc cho thịt nát xương tan, mặc cho hồn phi phách tán, sương gió cuốn qua, hồn anh hùng bay theo gió, đất cát mù trời, mai táng một đời thân nghĩa sĩ. Mong rằng video này sẽ giúp các bạn hiểu rõ hơn về Vô Ưu Hương. Nếu muốn mình review tiếp về những bí ẩn trong Mục Thần Ký thì để lại comment trên kênh YouTube Review 5 phút cho mình biết với nha. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.